Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Trong thế giới game, game thủ phải đối mặt với vô vàn kẻ địch. Mọi kẻ địch có thể yêu cầu những cách tiếp cận khác nhau để vô hiệu hóa. Thế nhưng không phải mọi kẻ địch đều có thể bị khống chế một cách hoàn toàn. Dù có được trang bị tốt thế nào đi nữa thì người chơi cũng không thể ngăn chặn chúng một cách triệt để, và chúng thì không ngừng truy sát người chơi. Với những kẻ thù như vậy thì cách đối phó duy nhất là tránh đụng độ trực tiếp, cụ thể là lẩn tránh hoặc bỏ chạy. Sau đây, Mọt xin được điểm qua những kẻ thù thuộc dạng thấy là phải chạy như vậy trong thế giới game nhé. The Janitor, Little Nightmares. Đúng như cái tên được đặt cho mình, công việc của The Janitor trong The Mall là lau dọn và trông coi, đồng thời tiện tay truy bắt những đứa trẻ bỏ trốn. Trong Little Nightmares, The Janitor là kẻ mà Six đụng độ nhiều nhất, hắn cũng truy đuổi The Runaway Kid trong DLC The Secrets of the Mall. Và cũng như mọi kẻ thù khác trong Little Nightmares, không có cách nào để chống trả được The Janitor. Người chơi sẽ buộc phải lẩn trốn, lén lút tìm cách qua mặt hắn. Việc để bị phát hiện có thể coi như game over, bởi dù không quá nhanh nhẹn nhưng nhờ vào hai cánh tay cực kỳ dài mà hắn có thể dễ dàng với tới người chơi. Do việc hắn ta bị mù nên hắn sẽ sử dụng các giác quan khác để xác định vị trí người chơi. Đây vừa là lợi thế cũng vừa là khó khăn cho người chơi. Và sau hắn là còn bao kẻ tàn ác khác sẽ truy đuổi nhân vật chính. Một chút hé lộ, hắn còn có tên gọi khác là Roger. Mr. Rottweiler, Neighbor from Hell. Cuộc đời của nhân vật chính Woody đang rất tốt đẹp thì đột nhiên anh phải khổ sở với tay hàng xóm Rottweiler. Từ đây Woody quyết định có một chương trình truyền hình thực tế đến ghi lại cảnh mình sẽ chơi khăm tay hàng xóm. Trong game, Woody có thể thoải mái bày trò châm chọc Rottweiler, thế nhưng anh chàng này có vẻ rất chân yếu tay mềm vì không thể tự vệ trước tay hàng xóm đồ con. Điều đó đồng nghĩa với việc Woody sẽ phải lén lút chơi khăm chứ tuyệt đối không được phép để bị phát hiện. Nếu để bị bắt quả tang, Woody sẽ bị tẩn trong một trận nền thần. Thậm chí theo Wiki, Woody sẽ bị đánh đến chết. Vậy nên người chơi sẽ phải khéo léo tìm cách né tránh Rottweiler, không thì game over. Có thể nói đây là nhân vật phản diện hiếm hoi tỏ ra vui nhộn hơn là đe dọa và ghê rợn. Kuro, Ori and the Blind Forest. Là một con cú khổng lồ hiện thân của bóng đêm, Kuro mang lòng hận thù Spirit Tree vì đã giết chết những đứa con của mình và tìm mọi cách để tiêu diệt các Spirit Guardian như Ori nhằm bảo vệ đứa con cuối cùng. Trong game, Kuro có một sức mạnh vô cùng khủng khiếp thổi bay mọi thứ trên đường đi. Với một sinh vật nhỏ bé như Ori thì không thể nào chống lại được Kuro. Có thể nói Kuro là kẻ thù duy nhất trong game người chơi không thể nào chống trả. Các đòn đánh của Kuro đều cực kỳ chớp nhoáng và đồng thời cũng đều một hit là chết. Lựa chọn duy nhất đó là lẩn tránh, tận dụng các vật cản để tránh đòn và bỏ chạy nhanh nhất có thể khi chẳng may đụng độ. Mọi tên sát nhân trong Dead by Daylight. Trong Dead by Daylight, người chơi sẽ được chia làm hai bên, một bên sẽ là 4 người sống sót và còn lại là tên sát nhân. Tên sát nhân sẽ truy lùng để bắt và hiến tế các nạn nhân của mình cho The Entity. Cả 19 tên sát nhân mà game cho phép người chơi lựa chọn đều bất bại, nhóm người sống sót không có khả năng chống lại bọn họ. Lựa chọn duy nhất nếu bạn nằm trong nhóm 4 người sống sót, đó là né tránh tên sát nhân và cùng nhau tìm cách thoát khỏi đó. Việc bỏ chạy khỏi tên sát nhân không đơn giản khi mà tốc độ di chuyển của hắn phần nào nhanh hơn người sống sót. Cùng với đó là việc mỗi một tên sát nhân lại có một kỹ năng riêng để xử lý nạn nhân. Vì vậy lén lút tránh bị phát hiện cũng như phối hợp ăn ý cùng nhau là yếu tố mang tính sống còn trong tựa game này. Set, Tomb Raider, The Last Revelation. Đối với một kẻ săn tìm cổ vật như Lara Croft thì dường như việc đương đầu với các thế lực siêu nhiên là chuyện thường ngày. Có điều đối mặt với cả một vị thần Ai Cập cổ đại thì có vẻ hơi quá so với người trần mắt thịt như Lara. Với Kratos thì có thêm bao cát để tập đấm. Seth là vị thần của cái ác và hỗn loạn, không may được Lara giải thoát khỏi hầm mộ của mình. Kết quả là nữ chính phải đối đầu với một thế lực tưởng chừng như bất khả chiến bại. Bởi bản chất thần thánh của mình mà Seth không thể bị tác động bởi sát thương thông thường. Cùng với đó là khả năng bay lượn giúp cho Seth có thể bám đuổi mục tiêu khá tốt. Bên cạnh các đòn cận chiến chí mạng, Seth có thể bắn ra các tia sét xanh khá nguy hiểm. Cái duy nhất Lara có thể đối phó với vị thần này đó là bỏ chạy, tìm cách thoát khỏi ngôi đền và nhờ đến sự giúp đỡ của thần Horus nhằm nhốt Seth lại trong ngôi đền đó. Ghost, Silent Hill 4, The Room. Dòng game Silent Hill vốn không nhấn mạnh vào chiến đấu và luôn khuyến khích người chơi né tránh đụng độ, và không có kẻ thù nào thể hiện điều đó tốt hơn Ghost. Ghost là sự tượng trưng cho những linh hồn của các nạn nhân mà tên sát nhân hàng loạt Walter Sullivan đã giết. Chúng xuất hiện khá nhiều trong game và trong tình trạng bị dính trên tường hoặc bay lượn xung quanh người chơi. Ngoài các đòn đánh thông thường, Ghost còn có khả năng khiến cho nhân vật chính Henny đau đầu khi ở vừa đủ gần, dần dần làm tụt HP của nhân vật. Điều khó chịu nhất ở Ghost đó là chúng không thể bị tiêu diệt hoàn toàn và sẽ luôn hồi sinh trở lại. Người chơi chỉ có thể tạm thời cầm chân chúng được một lúc nếu thấy thực sự cần thiết, còn tốt nhất thì theo truyền thống của dòng game Silent Hill, né tránh nhiều nhất có thể.
Terry Akers, Soma. Terry Akers vốn là một sĩ quan trường đồn trú tại khu vực Delta. Trong Soma, khi mà nhân vật chính Simon Jarrett gặp Terry tại Theta, người này đã bị đột biến vô cùng nặng, thường đi lại quanh quẩn trong khu vực, kèm theo đó là hành vi vô cùng hung dữ buộc người chơi phải lẩn trốn. Do sự biến dạng của mình mà Terry bị mù hoàn toàn, bởi vậy mà Terry dựa vào âm thanh để định vị mục tiêu. Nhờ vào thính giác nhạy bén này mà Terry có thể phát hiện ra người chơi qua tiếng bật tắt đèn pin, thậm chí chỉ cần ở vừa đủ gần người chơi thì Terry cũng phát hiện ra được. Một khi phát hiện ra Simon, Terry có thể chạy đủ nhanh để bắt kịp người chơi, kèm theo khả năng húc qua các cánh cửa đóng kín, khiến cho việc chạy thoát khỏi sinh vật này là điều không tưởng. Nếu may mắn sống sót khỏi cú húc của Simon và cắt đuôi thành công, thì con boss này sẽ lại tiếp tục tuần tra, còn người chơi có lẽ sẽ không muốn phạm sai lầm để ăn cú húc tiếp theo. Lén lút qua mặt và giữ khoảng cách với Terry là điều mang tính sống còn. Cyclops, Cuphead. Đa phần kẻ thù trong Cuphead dù to xác hay quyền năng thế nào thì cũng không đỡ lại khẩu peer shooter của hai anh em Cuphead và Mugman trên hành trình trả nợ The Devil chỉ cần người chơi không bỏ cuộc. Thế nhưng với tay mini boss Cyclops thì lại khác. Tên khổng lồ một mắt này không hề bị tác động bởi sát thương từ người chơi. Mặt khác, hắn lại liên tục truy đuổi Cuphead khiến người chơi phải tiếp tục chạy về phía trước. Việc bỏ chạy cũng không đơn giản khi người chơi vừa phải tập trung nhảy lên đúng các bậc thềm, vừa phải giữ khoảng cách với Cyclops để chạy tới đích. Worm, Penumbra, Overture và Penumbra Black Park. Trong hai tựa game Penumbra đầu tiên, nhân vật chính Philip Buchanan phải đối mặt với những con giun khổng lồ liên tục bò qua lại thông qua các đường hầm. Lũ giun khổng lồ này được cho là đã nhiễm virus ngoài hành tinh Turngale, từ đó dần đột biến hình dạng. Lũ giun đột biến này vốn được bắt về để thử nghiệm, nhiều con đã chết do sự thay đổi môi trường sống. Chúng được xem là những sinh vật nguy hiểm nhất mà người chơi phải đối mặt trong hai game này khi mà chúng có khả năng kết liễu Philip ngay khi tiếp cận. Bởi vậy mà mỗi lần chạm trán thì bạn chỉ có cách sống sót duy nhất là phải bỏ chạy ngay lập tức. Jeff, Half-Life, Alyx. Valve vốn không chỉ gây bất ngờ khi tung ra tựa game Half-Life mới, mỗi tội chỉ dành riêng cho VR, mà còn gây bất ngờ cho những người chơi được thưởng thức game khi phải đụng độ với một trong những con quái vật đáng sợ nhất của dòng game FPS này. Theo đó, sinh vật với biệt danh Jeff này dường như từng là một công nhân môi trường bị đột biến do phơi nhiễm với một loại nấm mốc bí ẩn từ hành tinh Sen. Jeff cực kỳ hung hăng và sẽ giết mọi sinh vật nào ở gần, bao gồm cả các sinh vật Sen khác. Điều nguy hiểm nhất ở Jeff đó là nó không thể bị tiêu diệt theo cách thông thường, buộc người chơi phải lén lút tìm cách dụ nó vào một cái máy nghiền rác để kết liễu. Jeff bị mù và dựa hoàn toàn vào âm thanh để định vị. Một điều đáng phải lưu ý là Jeff có thể tung ra những bào tử nấm khiến cho Alyx bị hò nếu hít phải, từ đó làm lộ vị trí. Có thể nói mà đụng độ với Jeff là một trong những khoảnh khắc khó quên nhất với bất kỳ fan Half-Life nào được trải nghiệm, cho thấy tiềm năng của một game VR có thể làm được những gì nếu được khai thác hiệu quả. Rachel Weisz, Resident Evil Revelation. Rachel Foley vốn là một đặc vụ FBC đồng hành cùng Raymond lên điều tra con tàu Queen Zenobia. Không may cô liên tục bị lũ Weisz trên tàu bao vây và gây nhiễm The Abyss rồi chết. Vì nguyên do nào đó, phiên bản Weisz của Rachel đã đột biến và khiến cô trở thành một sinh vật đặc biệt so với lũ Weisz thông thường. Rachel sẽ liên tục truy sát Jill trên tàu một cách rất khó chịu và đáng sợ, đặc biệt là với câu nói Found Jill. Rachel chịu sát thương tốt hơn rất nhiều so với các kẻ địch thông thường, sẽ cực tốn đạn với sinh vật này và kết quả thường là Rachel tạm thời bỏ chạy rồi sẽ tiếp tục hỏi thăm Jill một lúc sau. Thay vì đụng độ thì tốt hơn hết người chơi nên tìm cách chạy khỏi Rachel. Sau đó khi đồng hành cùng Parker, Jill có thể tạm thời hạ gục Rachel đôi lần, nhưng Rachel vẫn sẽ quay lại và tiếp tục truy đuổi cả hai. Sự truy đuổi của Rachel chỉ kết thúc khi mà con tàu Queen Zenobia nổ tung. Lisa Travel, Resident Evil. Đa phần các fan của Resident Evil khi thưởng thức bản remake sẽ bất ngờ với việc bản mới này đã bổ sung các khu vực mới cùng những kẻ thù vô cùng đáng sợ và khó giải quyết như Crimson Head hay đặc biệt là Lisa Travel. Là hậu quả của những thí nghiệm vô nhân tính tại Arklay, Lisa đã bị đột biến đến mức không thể nhận ra, cùng với đó là chút ít tâm trí vẫn luôn hướng về người mẹ của mình. Trong sự kiện của phần 1, các thành viên Star liên tục đụng độ với Lisa. Dù có tốc độ di chuyển rất chậm, nhưng với khả năng bất bại trước mọi vũ khí của người chơi cùng với sát thương gây ra cực cao, mà việc đối đầu trực tiếp với Lisa là việc cần tránh. Người chơi buộc phải dùng kế thứ 36, nhìn thấy là phải chạy để né khỏi Lisa. Sự chịu đựng của Lisa chỉ chấm dứt sau khi cô bị lừa nhìn vào quan tài của mẹ mình, rồi cầm lấy chiếc đầu lâu của mẹ đau đớn nhảy xuống vực tự sát. Jack Baker, Resident Evil 7 Biohazard. Jack Baker vốn có một cuộc sống bình thường bên gia đình mình, cho đến khi ông phát hiện ra Mia cùng với Evelyn, rồi đưa về chăm sóc mà không lường trước được những gì sắp xảy ra. Evelyn giành quyền kiểm soát nhà Baker, biến gia đình này thành những kẻ đột biến điên loạn. Kể từ đó, Jack cùng cả nhà liên tục bắt người ngoài về cho gia đình. Trong Resident Evil 7, bởi Ethan không chịu nghe lời dẫn đến việc Jack truy đuổi để phạt thành viên mới.
Với việc bị phơi nhiễm mồ, Jack có khả năng phục hồi gần như mọi sát thương trong thời gian ngắn. Tấn công Jack sẽ không mang lại nhiều kết quả, ngoại trừ việc người chơi muốn Jack bất tỉnh một lúc nhằm tìm cách bỏ trốn. Trừ khi phải đối đầu trực diện Jack như boss, câu chuyện còn lại thì cứ nhìn thấy là phải chạy cho lành. Khi mà tưởng như Jack đã hoàn toàn bị tiêu diệt, thì ông ta lại tiếp tục hóa thành Swarman trong DLC End of Joey. Mr. X, Resident Evil 2. T-00 hay còn có biệt danh là Mr. X là một Tyrant đặc biệt được gửi vào sở cảnh sát Raccoon nhằm tiêu diệt những ai còn sống sót cũng như thu hồi mẫu G-Virus giấu trong dây chuyền của Sherry Birkin. Khi đột nhập được vào sở cảnh sát, Mr. X bắt đầu truy lùng người sống sót là Leon cùng với Claire và sau đó là cả Ada. Trong suốt chiều dài của Resident Evil, Mr. X không thể bị tiêu diệt bằng vũ khí của các nhân vật chính. Người chơi chỉ có thể làm choáng Mr. X một lúc bằng việc bắn liên tục vào đầu. Cách duy nhất để đối phó đó là bỏ chạy. Mr. X dù không di chuyển quá nhanh nhưng lại bám khá dài nên sẽ khá khó để cắt đuôi được nó. Phải đến tận cuối game, người chơi mới có thể tiêu diệt sinh vật này một lần và mãi mãi. Nemesis, Resident Evil 3 Nemesis. Vâng, dù sau này có thêm bao nhiêu sinh vật bất bại đi chăng nữa thì Nemesis vẫn sẽ luôn là một kẻ phản diện mang tính biểu tượng của dòng game Resident Evil, khiến cho các fan một thời phải khiếp sợ. Là một phiên bản Tyrant đặc biệt, dù có kích thước nhỏ hơn, thế nhưng Nemesis sở hữu trí thông minh vượt bậc, sức chiến đấu đáng kinh ngạc và trên hết là khả năng miễn nhiễm với gần như mọi sát thương, khiến cho sinh vật này có thể nói là bất khả chiến bại. Trong sự kiện đại dịch tại Raccoon City, Nemesis được cử xuống truy sát các thành viên của STARS, bao gồm nhân vật chính Jill Valentine, buộc Jill phải chạy trốn trước một thế lực gần như bất bại. Khi mà còn phải toát mồ hôi hột để tìm cách thoát thân, thì người chơi phải đối mặt với việc Nemesis được trang bị thêm cả tên lửa và mọc xúc tu, khiến cho trò chơi trốn tìm này càng thêm căng thẳng. Nếu năm ngoái, Mr. X trở thành một hiện tượng trên Internet, thì không có lý do gì năm nay Nemesis không làm được điều tương tự. Gatherer, Amnesia The Dark Descent. Bị kẹt trong một tòa lâu đài ma quái, nhân vật chính Daniel sẽ phải đối mặt với Gatherer, những sinh vật gớm ghiếc thường tuần tra và canh giữ lâu đài Brandenburg. Bởi nhân vật chính không hề có khả năng tự vệ nên sẽ không có khả năng chống trả các Gatherer. Thay vào đó, né tránh và chạy trốn là biện pháp duy nhất trước những sinh vật này. Gatherer sẽ luôn ở trong tình trạng cảnh giác khi người chơi ở gần đó, khiến việc lén lút qua mặt chúng không phải là đơn giản. Đó là chưa kể việc nhìn vào chúng quá lâu sẽ khiến cho sanity của người chơi sụt giảm nhanh chóng, gây nhiều khó khăn. Thậm chí ở hard mode, nếu sanity tụt xuống bằng 0 thì Daniel sẽ phải chết. Có thể nói việc đương đầu với Gatherer đòi hỏi thần kinh thép từ cả người chơi lẫn nhân vật chính. Slenderman, Slender The Eight Pages. Tựa game này đã từng cực kỳ hot một thời. Trong tựa game này, bạn sẽ vào vai người chơi bị lạc vào một khu rừng. Bạn phải tìm 8 mảnh giấy để tìm ra đường thoát thân trong khi bị rượt đuổi bởi nhân vật creepypasta kinh điển là Slenderman. Người chơi chỉ được trang bị một chiếc đèn pin để soi đường và không có khả năng chống trả Slenderman. Điều đó đồng nghĩa với việc chạy trốn là lựa chọn duy nhất. Việc trốn khỏi Slenderman sẽ ngày càng khó khăn hơn. Khi mà người chơi thu thập được thêm các mảnh giấy mới, Slenderman sẽ càng bám đuổi quyết liệt. Đèn pin là vật dụng rất cần thiết trong game để soi đường trong bối cảnh tối tăm mù mịt, nhưng nó cũng sẽ thu hút sự chú ý của Slenderman. Một khi Slenderman ở đủ gần, người chơi không được phép nhìn vào hắn, nếu không, xem như bạn đã thất bại. The Groom, Outlast, Whistleblower. Trong Outlast, người chơi phải bỏ chạy khỏi mọi kẻ thù, nên Morsin chọn nhân vật có lẽ là tiêu biểu nhất, The Groom. Ở giữa viện tâm thần với đám bệnh nhân điên cuồng náo loạn, tưởng chừng như người chơi đã phải đối mặt với đủ dạng tâm thần, thì cuối cùng lại phải chạm trán chú rể The Groom, Eddie Glaskin. Eddie vốn có ước mơ là một chú rể trong một đám cưới và mong ước có một cô dâu để kết hôn. Mỗi tội cả cái viện này toàn là nam giới. Tuy nhiên điều đó không ngăn cản Eddie tìm kiếm cô dâu của mình. Những nạn nhân của hắn sẽ phải trải qua công đoạn chuyển giới đầy kinh hoàng mà hậu quả là chả ai sống sót. Thật không may cho nhân vật chính Waylon khi anh cũng lọt vào mắt xanh của hắn. Việc duy nhất người chơi có thể làm là lẩn trốn khỏi hắn và chờ đợi cơn ác mộng qua đi. Monster Ark, Spider-Man. Tưởng như tựa game Spider-Man ra mắt năm 2000 là game siêu anh hùng dành cho mọi lứa tuổi, thì đột nhiên một thứ tưởng như chỉ có trong game kinh dị xuất hiện và ám ảnh tuổi thơ của khá nhiều người. Trong game, symbiote của Carnage khi bị thất thủ đã rời bỏ vật chủ Cletus Cassidy để nhập vào Doc Ock, tạo nên một sinh vật nửa symbiote, nửa tiến sĩ bạch tuộc, điều mà cả những fan truyện tranh cũng không nghĩ tới. Với sức mạnh khủng khiếp cũng như vẻ ngoài ghê rợn, Spider-Man buộc phải bỏ chạy khỏi sinh vật này để thoát thân, tạo nên một trong những màn rượt đuổi căng thẳng và đáng sợ bậc nhất trong thế giới game thời điểm đó. Đến nay, Monster Ark vẫn được coi là một trong những tên phản diện đáng sợ nhất, ngang hàng với cả những Nemesis hay Pyramid Head trong các game kinh dị. Xenomorph, Alien Isolation. Không thể phủ nhận sự ảnh hưởng của Xenomorph đối với văn hóa đại chúng khi mà nó luôn nằm trong top những con quái vật viễn tưởng đáng sợ nhất.
Nhưng đối với game thì có lẽ phải đến Alien Isolation thì các game thủ mới thấy được sự đáng sợ của sinh vật này. Trong Alien Isolation, trạm vũ trụ Sevastopol thực sự là một lãnh địa của con Xenomorph, nơi mà nhân vật chính Amanda Ripley sẽ phải chơi trò chơi trốn tìm mang tính sống còn với sinh vật này. Xenomorph trong game là bất bại, không có một vũ khí nào tiêu diệt được nó hoàn toàn. Bỏ chạy khỏi nó là bất khả thi, khi nó đã phát hiện được người chơi thì gần như chắc chắn sẽ bị nó tóm gọn. Người chơi chỉ có thể tạm thời đuổi nó đi một lúc bằng ngọn lửa, thế nhưng nó cũng sẽ nhanh chóng quay lại. Việc lẩn trốn, tránh tiếp xúc với Xenomorph là hoàn toàn bắt buộc và cũng không hề đơn giản một chút nào khi mà AI của Xenomorph là cực kỳ phức tạp. Nó di chuyển một cách ngẫu nhiên và đôi lúc có cả những hành vi cực kỳ khó đoán, cùng với đó là khả năng học tập và kháng lại các chiêu trò mà người chơi lạm dụng. Có thể nói, từng giây phút chạm trán với Xenomorph trong game sẽ làm cho những game thủ gan dạ nhất phải nín thở. Pyramid Head Silent Hill phần 2. Trong dòng game Silent Hill nói riêng và làng game kinh dị nói chung, Pyramid Head có thể nói là một trong những quái vật mang tính biểu tượng cũng như được biết đến rộng rãi nhất. Không chỉ đơn thuần là một con quái vật không ngừng truy sát nhân vật chính James Sunderland, nó còn là hiện thần cho những tội lỗi mà James đã gây ra đang đeo bám anh. Trong suốt chiều dài tựa game, James sẽ liên tục bị tên đao phủ này bám đuổi. Pyramid Head có thể coi là bất tử, không có vũ khí nào của người chơi tiêu diệt được nó. Cùng với đó sát thương của Pyramid Head gây ra cũng khá lớn, đôi lúc có thể một hit giết người chơi. Trừ khi đối mặt trực tiếp với Pyramid Head như boss theo kịch bản đã định của game, thì tốt nhất là nên trốn chạy khỏi nó và chỉ tấn công nếu để làm chậm chân nó lại nếu thấy cần thiết. Có thể khẳng định rằng dù Silent Hill không còn được tiếp tục, nhưng di sản mà Pyramid Head để lại là khó có thể phai mở đối với các fan. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và subscribe để nhận được thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực giúp bọn mình có thêm hứng thú làm tiếp video để đem đến cho các bạn những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.